ngày 8 tháng 5 năm 2025, một ngày sẽ mãi khắc ghi trong lịch sử của Giáo hội Công giáo toàn cầu. Khi làn khói trắng bốc lên từ ống khói nhà nguyện Sistina, hàng triệu tín hữu trên khắp thế giới hồi hộp chờ đợi tên vị tân giáo hoàng được xướng lên. Và rồi, một cái tên chưa từng có tiền lệ được vang lên từ ban công đền thờ Thánh Phêrô, Robert Francis Prevost, giáo hoàng Leo thứ 14, vị giáo hoàng người Mỹ đầu tiên trong lịch sử. Sự lựa chọn này không chỉ gây bất ngờ cho giới truyền thông quốc tế, mà còn mở ra kỳ vọng về một triều đại mới, nơi giáo hội hướng về sự hiệp nhất, bao dung và cam kết mạnh mẽ với công lý xã hội. Tiểu sử một con người giản dị mà vĩ đại. Robert Francis Prevost sinh năm 1955 tại Chicago, Hoa Kỳ, một thành phố công nghiệp sôi động nhưng cũng đầy những bất công xã hội. Ngay từ nhỏ, ông đã được nuôi dưỡng trong một gia đình công giáo truyền thống, giàu lòng bác ái. Ông lựa chọn con đường tu trì với dòng Augustino, một dòng tu lâu đời nổi tiếng với tinh thần phục vụ và cầu nguyện. Không chỉ có đời sống thiêng liêng sâu sắc, Prevost còn là một trí thức uyên bác. Ông theo học toán học, thần học, rồi lấy bằng tiến sĩ giáo luật. Nhưng thay vì ở lại trong các học viện danh giá của châu Âu hay Mỹ, ông đã chọn đến Peru, một vùng đất nghèo khó ở Nam Mỹ, nơi ông sống, làm việc và gắn bó suốt hơn 40 năm. Tại đây, Prevost không chỉ là một mục tử, mà còn là người bạn, là người cha, là người dấn thân giữa dân nghèo, giữa những người bản địa, những cộng đồng bị lãng quên. Ông dựng trường học, mở lớp dạy chữ, đấu tranh cho quyền lợi người yếu thế bằng cả lời rao giảng và hành động. Hồng y của những cải cách. Năm 2023, Đức Giáo hoàng Francisco, người nổi tiếng với các cải cách tiến bộ, đã triệu hồi Prevost về Vatican và bổ nhiệm ông làm tổng trưởng bộ giám mục, tức là người đứng đầu tổ chức chịu trách nhiệm đề cử các giám mục trên toàn thế giới. Đây là một vị trí quyền lực nhưng cũng đầy thách thức, đòi hỏi sự công tâm, tinh tế và lòng can đảm. Tại đây, Prevost đã mang tư duy cải cách của mình vào bộ máy vốn được cho là bảo thủ này. Ông lắng nghe tiếng nói của giáo dân, đặc biệt là phụ nữ và các nhóm thiểu số trong giáo hội. Ông thúc đẩy sự minh bạch trong lựa chọn giám mục và kêu gọi đặt con người chứ không phải quyền lực làm trung tâm. Khi được vinh thăng Hồng Y năm 2024, nhiều người đã tin rằng đây là một sự chuẩn bị thầm lặng cho một vai trò lớn hơn. Giáo hoàng Leo 14, ngọn gió mới từ châu Mỹ. Và rồi, chỉ một năm sau, khi giáo hoàng Francisco từ nhiệm vì lý do sức khỏe, Hồng Y Prevost đã được chọn không chỉ bởi sự tín nhiệm, mà còn vì ông đại diện cho một giáo hội đang cần tái sinh. Việc ông chọn tên hiệu là Leo 14 không phải ngẫu nhiên. Trong lịch sử, giáo hoàng Leo Y là người bảo vệ giáo hội khỏi những cuộc xâm lược và duy trì giáo lý vững chắc. Bằng cách chọn tên này, Prevost muốn gửi thông điệp, Ngài không đến để phá bỏ truyền thống, mà để thổi hồn sống mới vào đó. Leo 14 không sống trong những biệt thự nguy nga của Vatican. Ngài tiếp tục ở một căn hộ nhỏ trong nội thành Rome, tự giặt đồ, đi bộ đến nhà nguyện Sistina và ăn cơm cùng các tu sĩ trẻ. Phong thái giản dị ấy khiến nhiều người xúc động, bởi nó gợi nhớ đến những ngày đầu của Thánh Giáo hoàng Gioan Phaolô II và Đức Giáo hoàng Francisco. Tầm nhìn cho giáo hội toàn cầu. Với kinh nghiệm mục vụ ở Nam Mỹ, hiểu biết sâu rộng về văn hóa bản địa, giáo hoàng Leo 14 là người có khả năng kết nối các nền văn hóa trong giáo hội toàn cầu, từ châu Phi, châu Á đến những người công giáo thiểu số tại Trung Đông. Ngài đặt ưu tiên hàng đầu vào hòa bình thế giới. Ngài kêu gọi chấm dứt bạo lực ở Gaza, Ukraine và Sudan. Công lý xã hội, Ngài mạnh mẽ lên tiếng bênh vực người di cư, người vô gia cư, nạn nhân của phân biệt chủng tộc. Cải cách nội bộ, Ngài tiếp tục thúc đẩy minh bạch tài chính, tăng quyền tham gia của phụ nữ, đặc biệt trong các vai trò điều hành giáo hội. Lời truyền cảm hứng. Trong thời đại mà thế giới đang bị chia rẽ bởi chiến tranh, khủng hoảng đạo đức và mất phương hướng tâm linh, sự xuất hiện của giáo hoàng Leo 14 như một ánh sáng mới, một mục tử đơn sơ, gần gũi nhưng đầy trí tuệ. Ngài đến từ một vùng đất không phải là trung tâm của Kitô giáo, nhưng chính điều đó lại là biểu tượng cho một giáo hội đang đi ra, đang thay đổi, đang mở rộng vòng tay với nhân loại. Kênh gây thú vị và bổ ích hy vọng rằng triều đại của Leo 14 sẽ là dấu mốc mở đầu cho một thời kỳ mới, thời kỳ của lòng thương xót,
hòa bình và tái sinh đức tin. Nếu bạn thấy video này mang lại cảm hứng, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh thú vị và bổ ích và chia sẻ video đến những người yêu mến những câu chuyện về đức tin, con người và những sự kiện chạm đến trái tim.